bao giờ tự hỏi tại sao cuộc đời đầy rẫy những giả tạo? Tại sao có những lời nói ngọt ngào nhưng lại ẩn chứa lưỡi dao sắc bén? Chúng tôi rất vui khi bạn đến với kênh Cổ Nhân Xưa, là nơi chia sẻ những triết lý sâu sắc giúp bạn nhìn thấu lòng người, hiểu rõ bản thân và sống an nhiên giữa dòng đời đầy biến động. Ở đây, chúng ta không chỉ lắng nghe mà còn cùng nhau suy ngẫm, cùng nhau thay đổi để tìm thấy sự bình yên thật sự. Nếu bạn muốn tìm ra câu trả lời cho những nghịch lý cuộc sống, muốn hiểu hơn về nhân sinh và cách đối mặt với mọi điều bằng trí tuệ, thì bạn đã đến đúng nơi. Hãy nhấn nút theo dõi và cùng tôi khám phá những bài học quý giá mà ai cũng cần trong đời. Sau đây, mời bạn lắng nghe nội dung. Không phải ai sinh ra cũng có duyên gõ mõ tụng kinh dưới mái chùa cổ kính. Không phải ai cũng có thể buông bỏ hết bụi trần, vướng bận đời thường để khoác lên mình tấm y vàng và bước đi giữa tiếng chuông chiều ngân vang. Nhưng điều đó không có nghĩa là ta không thể tu, không thể tìm thấy ánh sáng giác ngộ giữa chốn đời ngược xuôi. Bởi tu không chỉ là xuất gia, mà tu còn là sống giữa đời mà tâm không lạc mất chính mình. Tu tại gia đơn giản là con đường tu tập của những người sống trong gia đình giữa cuộc đời thường, giữa chợ đời náo động, nhưng vẫn giữ được tâm tĩnh lặng. Là người cha, người mẹ, người con, người chồng, người vợ, nhưng biết sống thiện lành, có đạo lý, biết hướng tâm mình về điều lành. Đó chính là tu. Không cần rời bỏ phố thị, không cần vào rừng sâu núi thẳm. Tu là hành trình trở về với nội tâm, là sự tỉnh thức trong từng hành động, lời nói và suy nghĩ. Có người từng hỏi, tu tại gia có được công đức không? Câu trả lời là có, rất lớn. Bởi vì tu giữa chốn không bon chen thì dễ, còn tu giữa bộn bề đời thường, đó mới là hạnh tu đầy thử thách. Và chính vì khó nên công đức lại càng sâu dày. Tu tại gia là tu trong thử thách. Người xuất gia có thể tịnh thân bằng giới luật, có thời khóa công phu rõ ràng, có môi trường hỗ trợ. Còn người tại gia vừa lo miếng cơm manh áo, vừa gánh bổn phận, vừa va chạm đủ điều trong cuộc sống. Vậy mà nếu giữa muôn vàn dâu bể ấy, họ vẫn giữ được lòng từ, vẫn không buông tay khỏi thiện pháp, thì há chẳng phải là công đức lớn sao? Tu tại gia là tu trong tình thương. Khi bạn chăm sóc cha mẹ già bằng sự nhẫn nhịn và hiếu kính, đó là tu. Khi bạn tha thứ cho một người thân từng làm mình tổn thương, đó là tu. Khi bạn nuôi con bằng tình yêu và lòng bao dung, dạy con sống có đạo đức, bạn đang gieo những hạt giống từ bi vào đời, đó là tu. Không kinh kệ dài, không chuông mõ rền vang, nhưng mỗi hành động đầy tâm lành đó chính là những bài kinh sống, là lời sám hối chân thành nhất. Tu tại gia là giữ giới giữa đời thường. Bạn không sát sinh dù có thể rất dễ làm điều ấy. Bạn không trộm cắp dù đôi khi lòng tham trỗi dậy. Bạn không tà dâm, không nói dối, không uống rượu để giữ tâm sáng suốt. Bạn chọn sống chân thật, không tổn hại ai, không hơn thua, không ganh ghét. Dù chỉ là những điều đơn giản, nhưng khi thực hành giữa đời sống bận rộn, đó chính là bạn đang giữ giới và từng bước xây dựng cho mình một nền móng đạo đức vững chắc. Tu tại gia là nuôi dưỡng tâm thiện. Không cần phải ngồi thiền mấy tiếng đồng hồ mỗi ngày, nhưng chỉ cần bạn biết dừng lại khi tâm sân nổi lên, biết hít thở sâu khi nóng giận, biết mỉm cười thay vì trả đũa, biết nghĩ tốt cho người khác, biết lắng nghe thay vì phán xét. Chừng đó thôi, bạn đã tự hóa giải biết bao nghiệp duyên, tự thanh lọc chính mình. Tu tại gia cũng là tu trong sự tỉnh thức, ăn trong chánh niệm, nói trong chánh niệm, làm việc trong chánh niệm. Từng giây phút sống có ý thức là từng bước ta đang trở về với sự an lạc chân thật nơi tự tâm. Và hơn hết, tu tại gia là sống một đời có ý nghĩa. Bạn sống không chỉ để kiếm tiền, để chạy theo danh lợi. Bạn sống để làm người tốt, để gieo hạt lành, để lan tỏa sự bình an, để không uổng phí kiếp người này. Khi đó, mỗi ngày của bạn dù giản dị nhưng tràn đầy ánh sáng. Và bạn sẽ thấy mình không cô đơn, mình không vô nghĩa. Dù không có danh vọng, không được tán dương, nhưng bạn đang âm thầm làm cho cuộc đời này nhẹ nhàng hơn, tốt đẹp hơn. Người tu tại gia không đeo chuỗi hạt, không cạo đầu, nhưng mang trong lòng một tấm tâm biết hướng thượng. Đó là ngọn đèn nhỏ nhưng không ngừng tỏa sáng trong bóng tối.
Đó là người biết dùng cuộc sống đời thường làm đạo tràng, dùng nhà mình làm chốn tu tập, dùng cơm hàng ngày làm lộc pháp, dùng gia đình làm nơi rèn luyện tâm hạnh từ bi, nhẫn nhục và trí tuệ. Nếu một ngày bạn thấy lòng mình bắt đầu dịu lại, thấy những cơn giận không còn dữ dội, thấy mình biết cúi đầu xin lỗi, biết cảm ơn nhiều hơn, thì bạn đang trên con đường tu rồi đó. Một con đường không bản hiệu, không trống kèn, nhưng dẫn đến một nơi chốn rất bình yên trong chính mình. Vậy nên, đừng nghĩ rằng tu là việc của chùa chiền. Tu là việc của trái tim, là chuyện của mọi người, mọi lúc, mọi nơi. Và công đức của tu tại gia không thua kém ai cả nếu bạn tu bằng sự chân thật, bằng cả tấm lòng và tâm nguyện muốn trở thành một con người tốt hơn. Có người hỏi, muốn tu thì phải vào chùa mới đúng không? Không đi chùa, không tụng kinh, không lễ Phật thì làm sao mà thành đạo? Câu hỏi ấy nghe thì có lý, nhưng nếu nhìn sâu vào tinh thần của Phật Pháp, ta sẽ thấy tu hành không giới hạn ở hình tướng bên ngoài, không nhất thiết phải vào chùa mới gọi là tu, và không nhất thiết phải lễ bái nhiều mới gọi là có đạo hạnh. Vì tu, trước hết là tu ở tâm, và nơi nào có tâm tịnh, nơi đó là đạo tràng. Đức Phật không dạy ta chạy theo hình thức, mà dạy ta quay về với nội tâm. Chùa chiền là nơi giúp ta dễ buông bỏ phiền não hơn, nơi yên tĩnh để tâm dễ an. Nhưng chùa không phải là nơi duy nhất để tu. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật từng dạy, chiến thắng ngàn quân không bằng chiến thắng chính mình. Chỉ cần mỗi ngày bạn biết quay về soi lại mình, thấy được tâm sân khởi lên, bạn không theo nó. Thấy được tâm tham xuất hiện, bạn biết dừng lại. Thấy được phiền não, bạn chọn tha thứ. Thấy được khổ đau, bạn mở lòng yêu thương, thì đó chính là tu. Chùa thật sự không nằm ở mái ngói cong cong, mà nằm trong chính trái tim biết hướng thiện, biết từ bi, biết tỉnh thức. Và nếu bạn đang sống giữa cuộc đời này mà vẫn giữ được cái tâm ấy, thì dù không bước chân ra khỏi cửa nhà, bạn vẫn đang bước trên con đường thành đạo. Người không đi chùa nhưng giữ được giới, có tâm hướng thiện, vẫn có thể thành tựu đạo hạnh. Tu không chỉ là lễ Phật, không chỉ là quỳ lạy. Tu là giữ giới, không sát sinh, không trộm cắp, không tà dâm, không nói dối, không nghiện ngập. Tu là có chánh niệm trong từng suy nghĩ, lời nói, hành động. Có người cả đời chưa từng bước chân vào chùa, nhưng họ sống một đời ngay thẳng, biết hiếu kính cha mẹ, biết giúp đỡ người nghèo, biết dạy con làm điều thiện, không làm điều ác, thì người đó đang sống đúng với tinh thần Phật dạy. Công đức của họ không kém gì người trì tụng ngàn quyển kinh, nếu họ hành thiện bằng sự chân thành. Có người đi chùa mỗi tuần, lạy Phật mỗi ngày, tụng kinh không thiếu một chữ, nhưng ngoài đời thì sân si, hơn thua, nhỏ nhen, độc miệng, ác tâm, thì họ chỉ đang tu thân mà không tu tâm. Mà tu thân không có tâm thì chỉ là vỏ ngoài, không thể thành đạo được. Đức Phật thành đạo không phải trong chùa, mà là dưới cội Bồ Đề, giữa thiên nhiên, giữa chính mình. Điều thú vị là Đức Phật không thành đạo trong chùa. Ngài không ngồi trong một kiến trúc nguy nga, không có tượng Phật trước mặt, không có hương đèn, không có tiếng mõ tiếng chuông, mà Ngài thành đạo dưới cội cây, nơi thiên nhiên hoang sơ, nơi chỉ có Ngài và chính tâm mình. Điều đó đủ để thấy tu hành là hành trình đi vào trong, không phải chạy ra ngoài. Không có điều kiện cũng không sao, không có chùa gần nhà cũng không sao. Quan trọng nhất, bạn có đang sống tỉnh thức, bạn có đang chuyển hóa chính mình, bạn có đang sống với lòng từ bi không? Cái tâm mới là ngôi chùa lớn nhất. Có người sống giữa phố thị ồn ào, nhưng lòng vẫn yên như mặt hồ thu. Họ sống biết điều, bao dung, không hại ai, không oán ai, không giành giật, không thù ghét. Họ chính là người đang sống trong một ngôi chùa vô hình, ngôi chùa nơi nội tâm. Và đó mới là chùa vững bền nhất, không bị hư hỏng theo năm tháng, không bị cuốn trôi bởi thời gian, vì nó nằm trong tâm thức mỗi người. Khi ta có chánh niệm trong từng bước chân, từng hơi thở, thì mỗi con đường ta đi qua đều là đạo tràng. Khi ta nói lời lành, làm việc thiện, thì mỗi việc ta làm đều là công phu tu tập. Không đi chùa vẫn có thể chuyển hóa nghiệp, tạo phước, tiến gần giải thoát. Nghiệp lực không quan tâm bạn ở chùa hay ngoài đời, nhưng nghiệp sẽ thay đổi nếu tâm bạn đổi. Phước báu không sinh ra từ lễ vật, mà sinh ra
từ sự chuyển hóa chân thật. Nếu bạn biết buông xả phiền não, biết yêu thương nhiều hơn, biết tha thứ, biết học cách dừng lại khi nổi giận, thì mỗi ngày bạn đang tiêu nghiệp cũ và tạo phước mới. Và hơn hết, tu hành thành đạo không phải là để về đâu đó, mà là để ngay bây giờ ta sống an vui hơn, nhẹ nhàng hơn, không còn trôi lăn trong khổ đau, sân hận, ganh ghét. Vậy nên bạn ơi, đừng nghĩ rằng mình không đi chùa là không thể tu. Đừng tự trách mình vì không có điều kiện như người khác. Chỉ cần bạn sống mỗi ngày bằng trái tim thiện lành, thì từng bước chân bạn đi, từng lời bạn nói, từng điều bạn nghĩ đều là pháp tu. Mỗi phút bạn tỉnh thức là một bước đến gần giác ngộ. Và khi bạn biết sống đạo giữa đời, thì bạn chính là người đang xây dựng một ngôi chùa bất hoại trong tâm mình. Ngôi chùa không nằm trên đất, mà nằm trong trái tim biết thương yêu và buông xả. Có những con người bình thường sống giữa phố thị bộn bề, chẳng có áo cà sa, chẳng từng xuất gia, nhưng mỗi ngày vẫn lặng thầm tu dưỡng. Không chuông mọt, không kinh sách cao xa, họ chỉ đơn giản chọn sống thiện lành ngay trong từng hơi thở, từng lời nói và từng hành động nhỏ bé. Tu tại gia không phải là điều xa vời, cũng không cần đợi đến lúc lớn tuổi hay khi đời đã bình lặng. Tu tại gia là khi bạn bắt đầu thấy mình có thể sống khác đi, sống nhẹ hơn, hiền hơn và sâu sắc hơn. Chỉ cần bạn có tâm thì ở đâu cũng là đạo tràng, lúc nào cũng là giờ hành trì. Và dưới đây là những cách tu tập đơn giản nhưng sâu sắc, có thể bắt đầu ngay hôm nay, ngay trong ngôi nhà của bạn. Mỗi sáng khi thức dậy, hãy dành vài phút để giữ yên lặng. Không vội vàng mở điện thoại, không vội bật tivi. Chỉ cần ngồi yên, thở thật sâu để cảm nhận sự hiện diện của chính mình. Bạn có thể tụng một bài kệ ngắn, hoặc đơn giản chỉ thì thầm trong tâm: hôm nay xin sống tỉnh thức, xin không làm khổ mình, cũng không làm khổ ai. Cách khởi đầu một ngày như thế giống như tưới một làn nước mát lên gốc rễ tâm thức, giúp bạn có một nền tảng vững vàng để đi qua ngày dài phía trước. Khi tâm an thì dù chuyện gì đến, bạn cũng sẽ không vội vàng đánh mất chính mình. Tu tại gia là học cách nói lời ái ngữ. Có những vết thương trong lòng người không đến từ gươm đao, mà đến từ lời nói vô tình. Mỗi khi bạn chọn nói lời dễ thương thay vì lời cay nghiệt, bạn đang hóa giải một phần nghiệp cũ và gieo trồng phước báu mới. Một lời động viên, một câu an ủi, một ánh mắt bao dung có thể làm dịu một trái tim đang khổ đau. Và chính lúc đó, bạn đang hành đạo, dù chỉ đang đứng trong bếp, ngồi bên con hay đi làm ngoài phố. Sống trong đời, ai cũng có lúc nổi giận, sân si, buồn phiền. Nhưng người tu tại gia học cách dừng lại khi sóng lòng nổi lên. Không phải kìm nén, mà là quan sát. Không phải đàn áp cảm xúc, mà là hiểu cảm xúc đó từ đâu đến. Mỗi lần bạn dừng lại được cơn giận là bạn đang cắt đi một mắt xích trong nghiệp lực của chính mình. Mỗi lần bạn tha thứ được cho một người khiến bạn tổn thương là bạn đã hóa giải một món nợ vô hình của bao kiếp. Tha thứ không phải vì người đó xứng đáng, mà vì bạn xứng đáng được bình an. Tu tại gia còn là thực hành bố thí, nhưng không nhất thiết phải là tiền bạc hay vật chất lớn lao. Có khi chỉ là một nụ cười với người lạ trên đường, một bữa cơm chia sẻ với người khốn khó, hay đơn giản là một lời khuyên đúng lúc cho người đang tuyệt vọng. Mỗi khi bạn cho đi một điều tốt lành mà không cần đền đáp, là bạn đang gieo phước cho tương lai, cho đời này và cả đời sau. Phước báu không đến từ việc cho nhiều hay ít, mà từ tấm lòng chân thành phía sau sự cho đi ấy. Và cuối cùng, tu tại gia là không quên lễ Phật, nhưng không chỉ là lễ lạy hình tượng trên bàn thờ. Mỗi ngày, hãy dành ra vài phút để quán chiếu lại chính mình. Đặt một nén nhang, không phải để cầu xin điều gì, mà để nhắc nhở bản thân sống đúng với tâm nguyện ban đầu. Xin quay về nương tựa nơi chính mình. Lễ Phật là khi bạn cúi đầu trước những điều cao thượng, trước trí tuệ, từ bi và sự tỉnh thức. Lễ Phật là khi bạn biết lắng nghe người khác mà không phán xét, là khi bạn biết nói lời thật mà không làm tổn thương, là khi bạn biết sống chậm lại để yêu thương nhiều hơn. Tu không phải là gò bó, tu không phải để trốn đời. Tu là để sống trọn vẹn với đời, nhưng không bị cuốn trôi bởi nó.
Giữa bao giông gió, bạn vẫn giữ được gốc rễ bình an trong tâm mình. Và khi bạn chuyển hóa được tâm mình, bạn sẽ thấy cuộc đời cũng thay đổi. Nghiệp lực sẽ nhẹ đi, phước báu sẽ tăng lên, và bạn sẽ bước những bước vững chãi hơn, an lạc hơn trên con đường mà bạn đã chọn, con đường của người sống tỉnh thức. Tu tại gia không hề nhỏ. Nếu bạn thực hành mỗi ngày với lòng chân thành, thì từng bước chân, từng hơi thở, từng nụ cười của bạn đều là một lễ Phật sống. Và nơi bạn đang sống chính là một ngôi chùa đẹp nhất, ngôi chùa của tâm hồn đã biết quay về. Giữ tâm an giữa cuộc đời đầy lo toan là một trong những thử thách lớn nhất, nhưng cũng là con đường đẹp đẽ nhất mà người tu, dù tại gia hay xuất gia, đều phải học đi qua. Đó không phải là chuyện một ngày một bữa, càng không phải là phép màu để trốn khỏi hiện thực, mà là một sự rèn luyện bền bỉ, âm thầm, từng chút một, để giữ lấy nội tâm như mặt hồ phẳng lặng, dù bên ngoài sóng gió bủa vây. Trước tiên, muốn giữ tâm an, cần chấp nhận rằng cuộc đời vốn không yên. Lo toan, biến cố, thất vọng, bệnh tật, chia ly là lẽ thường trong dòng đời. Nếu ta cứ mong đời hết khổ mới an, thì sẽ chẳng bao giờ an được. Nhưng nếu ta học cách an ngay trong khi khổ, thì lại tự tại giữa bao nhiêu dâu bể. Giống như con thuyền đi trong bão, nếu giữ được tay lái vững, thì sóng lớn cũng chẳng nhấn chìm được. Một trong những bí quyết sâu sắc nhất của đạo Phật là quay về với hơi thở chánh niệm. Hơi thở là điểm tựa có mặt ngay đây và bây giờ. Khi tâm loạn, chỉ cần ngồi xuống, nhắm mắt lại, cảm nhận hơi thở đi vào, đi ra, không phán xét, không ép buộc, chỉ thở và nhận biết. Chừng 5 đến 10 phút, bạn sẽ thấy lòng dịu lại, giống như dòng nước đục lắng xuống đáy, để lại mặt nước trong xanh. Tâm an là từ đó mà đến. Giữ tâm an cũng là biết buông xuống những điều không thể kiểm soát. Nhiều nỗi lo trong đời là do ta cố nắm giữ, cố kiểm soát kết quả, cố ép người khác phải như ý mình. Nhưng đời đâu có vận hành theo ý ta. Hạnh phúc không đến từ việc mọi thứ diễn ra đúng mong muốn, mà đến từ việc ta buông mong muốn xuống và sống trọn vẹn với điều đang có. Người buông bỏ được là người có tự do, và tự do chính là nền tảng của an lạc. Để giữ tâm an, còn cần học cách sống đơn giản lại. Đừng chất quá nhiều thứ vào đời mình, quá nhiều tham vọng, quá nhiều đồ đạc, quá nhiều mối quan hệ không cần thiết. Sống đơn giản là biết đủ. Một bữa ăn thanh đạm nhưng đủ no, một giấc ngủ sâu không mộng mị, một ngày không cần gào thét để chứng minh điều gì với ai. Đó là đời sống của người có tâm an. Đơn giản không phải là thiếu thốn, mà là sự chọn lọc đầy trí tuệ. Người giữ tâm an cũng là người biết đối diện với cảm xúc của mình. Khi buồn, không chạy trốn. Khi giận, không trấn áp. Khi lo âu, không tự dối lòng. Họ cho phép mình cảm nhận, nhưng không bị dắt đi bởi cảm xúc đó. Giống như người ngồi trên bờ nhìn dòng sông trôi qua, không nhảy xuống, không bị cuốn đi. Cảm xúc đến rồi đi. Tâm bạn nếu đủ vững sẽ không bị lôi đi theo từng cơn sóng. Thêm vào đó, muốn an, hãy sống với lòng từ bi và biết ơn. Một trái tim biết thương sẽ không dễ oán giận. Một tâm hồn biết ơn sẽ không dễ trách móc. Từ bi là ngọn lửa ấm sưởi lòng người và cả chính mình. Biết ơn là ánh sáng giúp ta thấy điều tích cực ngay cả trong hoàn cảnh đen tối. Mỗi ngày, nếu bạn dừng lại để viết xuống 3 điều bạn biết ơn, dù là những điều rất nhỏ, bạn sẽ thấy tâm mình dịu đi rất nhiều. Một cách thực tập sâu sắc nữa là hãy hành thiện âm thầm, không mong đền đáp. Mỗi lần giúp ai đó, không cần ai biết, là bạn đang tự gieo hạt an lạc vào lòng mình. Mỗi lần tha thứ là một lần giải thoát. Mỗi lần chọn yêu thương thay vì giận dữ là một lần bạn tự cứu lấy mình khỏi đọa lạc vào hận thù. Tâm an không đến từ sự yên tĩnh bên ngoài, mà đến từ những lựa chọn bên trong. Và đôi khi, để giữ được tâm an, ta cần học một điều quan trọng nhất: dừng lại. Dừng lại giữa guồng quay. Dừng lại giữa những câu chuyện không cần thiết. Dừng lại để quay về với chính mình. Đừng đợi đến khi quá mỏi mệt mới nghỉ. Hãy dừng trước khi kiệt sức. Tâm ta như một mảnh đất, nếu bị cày xới liên tục sẽ bạc màu. Nhưng nếu biết dưỡng đất
sẽ nảy mầm sự sống. Giữa đời lo toan, có thể bạn không thay đổi được hết mọi chuyện, nhưng nếu bạn thay đổi được cách nhìn, cách cảm, cách sống thì nội tâm bạn vẫn có thể là một khu vườn an lạc. Nơi đó, bạn sẽ không còn thấy mình là nạn nhân của số phận, mà là người biết chuyển hóa mọi thứ thành chất liệu để trưởng thành. Và cuối cùng, nhớ rằng tâm an không phải là đích đến, mà là cách bạn bước đi trên đường đời. Hãy bước nhẹ nhàng, sống tử tế, biết dừng, biết lặng. Khi ấy, an nhiên không còn là ước mong, mà trở thành hiện thực trong từng khoảnh khắc sống. Sự thật về ở đâu cũng có Phật là bài học sâu sắc từ lời dạy của Đức Phật. Trong đời sống bận rộn và đầy biến động ngày nay, rất nhiều người nghĩ rằng tu hành hay tìm kiếm sự bình yên chỉ có thể thực hiện được ở những nơi linh thiêng như chùa chiền, am thất hoặc nơi núi non vắng vẻ. Nhưng rồi, giữa lúc bối rối, lạc lối, câu nói ở đâu cũng có Phật như một làn gió mát thổi qua tâm hồn ta. Ngắn gọn, nhẹ nhàng, mà lại ẩn chứa một trí tuệ sâu thẳm, lật mở cho ta thấy một chân lý cao quý trong giáo lý nhà Phật. Phật không ở đâu xa, Phật đang ở ngay trong tâm ta. Phật không phải chỉ là một tượng thờ. Khi nói ở đâu cũng có Phật, điều đầu tiên cần hiểu là Đức Phật không chỉ hiện diện qua hình tướng như pho tượng trên bàn thờ hay bức ảnh trong thiền phòng. Hình tướng ấy chỉ là biểu tượng để nhắc nhở ta về sự tỉnh thức, từ bi, trí tuệ, những phẩm chất cốt lõi của Phật. Phật không cư ngụ cố định ở một ngôi chùa nào, không nằm gọn trong những bài kinh hay tiếng mõ tụng. Phật là sự giác ngộ, và sự giác ngộ ấy có thể hiện diện trong từng khoảnh khắc sống nếu ta biết quay vào bên trong chính mình. Ở đâu có tỉnh thức, ở đó có Phật. Một người mẹ ân cần chăm sóc con thơ bằng tình yêu thương trọn vẹn, không mong cầu lúc ấy là hiện thân của lòng từ bi. Một người lao động dù nghèo khó nhưng luôn sống lương thiện, không oán thán đời, vẫn nỗ lực từng ngày, chính là biểu hiện của ý chí tu tập. Một người buông bỏ được sân hận giữa lúc bị xúc phạm, đã có mặt chất liệu của sự giác ngộ. Ở đó, tuy không có tiếng tụng kinh, không có khói nhang trầm tỏa, nhưng lại đầy bóng dáng của Phật. Chúng ta thường nghĩ tu là chuyện của người xuất gia, của người có nhiều thời gian tĩnh tâm. Nhưng Đức Phật chưa bao giờ dạy rằng chỉ có vào chùa mới được thành đạo. Ngài luôn nhấn mạnh, tâm tịnh thì cõi Phật hiện ra. Nếu tâm ta tràn đầy hỷ xả, bao dung, trí tuệ, thì ngay giữa phố thị ồn ào vẫn có thể là chốn tu hành. Phật là ánh sáng trong mỗi người. Phật tại tâm, đó là câu nói không mới, nhưng bao người trong chúng ta vẫn chưa thật sự thấm. Chúng ta có xu hướng hướng ra bên ngoài để tìm kiếm sự cứu rỗi, mong cầu thần linh ban phước, mà quên rằng chính mình mới là người gánh vác nghiệp lực, và cũng là người duy nhất có thể chuyển hóa nghiệp ấy. Đức Phật từng nói rất rõ, ta chỉ là người chỉ đường, người đi hay không là do các con. Phật Pháp là con đường, không phải phép màu, và ai cũng có thể bước đi trên con đường ấy, không phân biệt bạn đang ở đâu, làm nghề gì, có học cao hiểu rộng hay không. Điều quan trọng là có thật sự mong muốn chuyển hóa, thật sự sống thiện lành mỗi ngày hay không. Khi tâm bạn sáng thì bạn đang gieo hạt cho cõi Phật hiện diện. Ngược lại, dù ở trong chùa nhưng tâm đầy sân si, ganh ghét, thì Phật cũng không thể gần. Ở đâu cũng có Phật nếu tâm bạn biết quay về. Câu nói này còn là một lời nhắc đầy từ bi. Dù bạn có phạm bao nhiêu lỗi lầm, có từng sống lạc hướng hay buông xuôi, thì Phật vẫn không rời bỏ bạn. Vì Phật không đứng ngoài để phán xét. Phật là ánh sáng chờ bạn quay về. Ở nơi nào bạn chịu đối diện với chính mình, chịu ăn năn, chịu thay đổi, nơi đó bắt đầu có sự hiện diện của Phật tánh. Bạn có thể đang đứng giữa dòng xe kẹt trong thành phố. Bạn có thể đang rửa chén sau bữa cơm tối. Bạn có thể đang nằm trong bệnh viện, đơn độc và đau đớn. Nhưng nếu trong khoảnh khắc đó, bạn hít vào một hơi thật sâu, thầm niệm Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, rồi thở ra với lòng an trú, thì ngay khi ấy, bạn đã ở trong cõi Phật. Không cần chuông mõ, không cần kinh sách, chỉ cần một tâm thức quay về. Thế giới này không thiếu Phật, chỉ thiếu người nhận ra. Trong từng ngọn gió, trong nụ cười của người lạ, trong giọt nước mát giữa ngày nắng đều có sự hiện diện của Phật. Nếu bạn đủ tỉnh để nhận ra,
Còn nếu tâm loạn thì dù bạn đang ngồi thiền dưới chân tượng Phật, bạn vẫn thấy đời là khổ, người là ác, lòng mình là bất an. Vì thế, thay vì mỏi mắt đi tìm Phật đâu xa, hãy thử quay lại nhìn chính mình, nhìn cách mình sống, mình nói, mình nghĩ, mình đối xử với người khác. Nếu những điều đó đầy yêu thương, hiểu biết và bao dung, thì bạn đang là một người mang bóng dáng Phật giữa đời. Và nếu bạn giữ được ánh sáng đó trong lòng mỗi ngày, thì dù bạn đang ở chợ, ở công ty, ở nhà hay đang một mình trên con đường vắng, cũng đều là đạo tràng tu tập. Ở đâu cũng có Phật, không chỉ là một câu nói đẹp. Đó là lời đánh thức người đang mải mê tìm đạo lý bên ngoài, mà quên rằng con đường giác ngộ luôn bắt đầu từ bên trong. Đánh thức những ai nghĩ mình không đủ điều kiện để tu tập, không đủ duyên để gần Phật, rằng không ai bị bỏ lại, ai cũng có thể bước đi trên con đường sáng, chỉ cần một tâm nguyện chân thành và một hành động mỗi ngày. Nếu bạn đang mệt mỏi, đang hoang mang, đang bị nhấn chìm trong bộn bề cuộc sống, xin bạn hãy nhớ, Phật không ở xa. Phật đang chờ bạn quay về, ngay trong hơi thở này, ngay trong phút giây hiện tại. Chỉ cần bạn dừng lại, tỉnh lại, quay vào bên trong, bạn sẽ nhận ra Phật đang ở đây, Phật đang ở bạn, và Phật chưa bao giờ rời xa. Nội dung của chúng tôi đến đây xin tạm dừng. Nếu quý vị nào yêu thích kênh Cổ Nhân Xưa thì xin hãy đăng ký theo dõi và thả một tim để cổ vũ cho đội nhóm của chúng tôi nhé. Xin chân thành cảm ơn. Chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong nội dung tiếp theo.